quay cả xung quanh nữa con ạ. Đấy, không có nhất thiết lúc nào pháo hoa không có tiếng nổ là được, còn quay. Con chụp không? À, được chụp à? Ông bắn kỹ thuật hơn, nó dồn dập tí nữa xem đây khởi động. Tôi xem con béo hoàng đào nó đứng đây nó quay. Trời là hai chiếc máy bay đang cất cánh. Các bạn đang xem màn bắn pháo hoa trong một lễ hội Tokyo vào ngày 22 tháng 7 năm 2023. Kéo dài trong 60 phút. Người ta đứng ở bên kia cái cầu ấy nhỉ? Nhưng mà Cái này hơi xa. rồi xa được, nhưng mà bây giờ trên bầu trời là một chiếc máy bay vẫn đang cất cánh. Liên tục có máy bay cất cánh. Phía dưới là tòa tháp Chiêm. Bay rồi người ta quay vòng tròn này. Bây giờ có chuyên nghiệp mà quay chuyên nghiệp. Là đồng chảo. Hàng năm chính phủ Nhật Bản tổ chức bắn pháo hoa tại đây. Mỗi tuần đều bắn, thứ ba là có bắn nhiều nơi không? Trong cái rừng bắt đầu quay cả những cái màn này không được quay, màn này cần quay người.
khoảng 15 phút là gọi cho mình. Thì cho nó vừa phải dung còn mà cũng vỗ tay như mình. Đó, cái này là bật đèo cầu. Nhìn toàn nhà cao tầng san sát không nhìn được khoảng không như này đâu. Không có khoảng không gian như này. Lúc nào có máy bay trên trời liên tục. Rất là đông, hàng nghìn người. Vỗ tay bài sớm đấy. Có cái vệt căng kia cứ trông như là cái cầu, miền cầu. Ôi.
trên bầu trời có một chiếc máy bay đang bay. Trên biển bắn pháo hoa là mặt trăng